Điều đầu tiên á, khi mà mình bước vào cái sản phẩm Villy á, thì mình sẽ có một vài câu hỏi như sau, là mình sẽ hiểu được là, thực phẩm chức năng nó có vai trò như thế nào với cơ thể con người, thì nó rất là tốt các anh chị ạ. Thì ngoài trừ cái việc mà mình, phải sử dụng thuốc để hỗ trợ để điều trị bệnh, thì thực phẩm chức năng mặc dù không phải là thuốc, nhưng nó hỗ trợ điều trị bệnh rất là tốt. Tại vì sao? Tại vì ngoài trừ nó là thực phẩm, thì nó còn có thêm chức năng để làm gì à? Để mình được bồi dưỡng nó một cách tốt nhất. Tại vì sao? Tại vì nó là một cái sự chắt lọc và, gọi là, tinh túy nhất của cái thực phẩm đó để mình được nghiên cứu ra, để mình được hấp thu tối đa hóa nó một cách tốt nhất. Cái thứ hai nữa là, liệu hàng ngày mình có thể hấp thu được tất cả những gì mà mình, ăn uống hàng ngày hay không? Hoặc là những cái thực phẩm chức năng hàng ngày mình uống mình có thể hấp thu được hay không? Khi mình sử dụng một sản phẩm gì đó, mình phải đặt câu hỏi là "Ủa, rồi mình sẽ hấp thu nó như thế nào? Rồi mình sẽ chuyển hóa nó như thế nào để mình có cái sự tốt nhất trong quá trình sử dụng?" Thì đây, hàng ngày á, thì có những người có thể trạng ốm yếu á, thì người ta ăn uống rất là nhiều nhưng mà cơ thể người ta vẫn cảm thấy là, người ta mệt mỏi, người ta thiếu năng lượng. Hoặc là với những khách hàng như là, hay lao động, mặc dù không lao động nhiều nhưng mà lúc nào cũng cảm thấy trong người uể oải, hoặc là người ta ăn uống rất là nhiều, uống rất là nhiều thực phẩm chức năng, hoặc là, người ta da không đẹp, người ta uống collagen nhưng mà nền da của người ta vẫn không có ổn. Là do sao? Là do có nhiều yếu tố nhưng mà là cơ bản là do cái sự chuyển hóa và do gan của mình hấp thụ kém, thành thử ra việc mà mình ăn vào, uống vào bao nhiêu thì cũng không thể nào hấp thu được. Khi mà mình không hấp thu được dưỡng chất và mình không chuyển hóa được bên trong cơ thể của mình, thì những cái tế bào của mình nó không được nuôi dưỡng, thì thành thử ra thì những tế bào của mình sẽ làm sao ạ? Thì những tế bào của mình sẽ bắt đầu thiếu dưỡng chất. Khi mà thiếu dưỡng chất thì giống như một cái cây á, nó không được tưới nước, nó bị khô héo, thì dần dần những tế bào này sẽ trở thành những tế bào bệnh, hiếm khí và bị bệnh và bị môi trường axit tấn công. Tiếp theo là thì mình cũng giải thích cho câu hỏi là tại sao mình không hấp thu được. Thì có rất là nhiều nguyên nhân để mình không hấp thu được, có thể là do cơ địa của mình là cơ địa khó chuyển hóa, cái nữa là có thể là do cái dược phẩm đó nó có vấn đề, hay là những cái chuyện mà mình cũng không ngoài sự mong muốn của mình, đó là những yếu tố bên ngoài, còn những yếu tố bên trong thì là do tế bào của mình không có mở cửa được để hấp thu nó được. Thì thông thường giống như mình ở trong một căn phòng kín đó các anh chị, mặc dù mình có rất là nhiều đồ ăn đi chăng nữa nhưng mà mình khóa cửa lại mà mình hổng có oxy, mình hổng có sự sống thì làm sao? Mình có rất là nhiều đồ ăn đi, mình có yến nè, mình có nhân sâm nè, tất cả mọi thứ, nhưng mình ăn mình hổng có oxy mình cũng đâu có sống được. Tại vì sao? Tại vì tế bào sống được là nhờ có sự oxy và vật chất trên trái đất này á, kể cả động vật hay là thực vật đều cũng có nhờ oxy mà để sống được tốt hơn. Thì con người cũng vậy, thì cái vai trò quan trọng nhất là mình phải có được cái chìa khóa để mình mở cửa được cái tế bào đó để những cái dưỡng chất phía sau đi vào một cách tốt hơn. Thì nhằm mục đích là khắc phục những cái vấn đề mà mình nói phía trên thì bộ ba sản phẩm Villy được ra đời. Thì bộ ba sản phẩm Villy thì sẽ gồm có 3 sản phẩm. Sản phẩm đầu tiên là sản phẩm Vioxy cộng, sản phẩm thứ hai là Nutrition và sản phẩm thứ ba là Mineral. Thì đây là sự kết tinh của tinh hoa, giống như là slogan của công ty là tinh hoa thiên nhiên, sức khỏe bền vững. Thì thứ nhất á là sản phẩm oxy là nó trên cái hệ tuần hoàn của mình. Mục đích của oxy là giúp mình khai thông nè, hoạt huyết nè, giúp máu huyết của mình được lưu thông và vận hành một cách tốt nhất. Đây là cái chìa khóa để giúp mình mở cửa được cái tế bào đó các anh chị. Còn hai sản phẩm phía sau là hai sản phẩm dinh dưỡng trên hai hệ, đó là Nutrition thì sẽ cho mình trên hệ tiêu hóa, giúp mình tiêu hóa thức ăn tốt hơn, giúp mình chuyển hóa thức ăn được tốt hơn. Khi mà cái hệ tiêu hóa rất là quan trọng, người ta ví von cái hệ tiêu hóa là bộ não thứ hai của cơ thể. Thành thử ra khi mà mình có được cái, gọi là, chuyển hóa tốt và cái lượng hấp thu vào đi tốt như vậy thì cơ thể mình sẽ bắt đầu khỏe mạnh lên. Thì tại sao là có rất là nhiều khách hàng nói là mặc dù Villy không phải là thuốc nhưng đã hỗ trợ cho rất là nhiều người thành công, thì đó là một điều rất là hạnh phúc của Villy, đã hỗ trợ được rất nhiều khách hàng, có bệnh lý về dạ dày nè, rối loạn tiêu hóa nè, hoặc là trào ngược dạ dày thì sử dụng bộ ba Villy rất là hiệu quả, là tại vì sản phẩm Nutrition này nó rất là tốt cho hệ tiêu hóa. Với công nghệ enzyme của nó thì một sản phẩm nữa đó chính là Mineral, thì nó rất là tốt cho hệ thần kinh, cơ xương khớp của mình. Nó sẽ giúp mình có một giấc ngủ ngon hơn, có hệ thần kinh khỏe hơn và nó sẽ giúp mình có một cái hệ, gọi là, xương khớp
chắc khỏe hơn, tại vì nó có collagen, nó giúp mình gia cố lại cái khung cơ xương khớp của mình hơn. Thì tổng thể của bộ ba Vili là sự hoàn thiện tốt nhất cho một ngày, hơn 160 loại dưỡng chất các anh chị ạ. Thì những cái loại dưỡng chất này sẽ được chiết lọc và chiết xuất với những công nghệ đặc biệt và độc đáo, để mục đích của nó hàng đầu là như là cái lúc đầu mình chia sẻ các anh chị, thì nó sẽ là chìa khóa để cơ thể mở cửa ra và mình hấp thu dưỡng chất đi vào một cách tốt nhất. Từ đó là mình gia tăng được cái miễn dịch cũng như là sức đề kháng bên trong cơ thể của mình lên một cách tốt nhất. Đây, đây chính là đây chính là cái mà mình muốn chia sẻ với các anh chị. Thì cơ thể của mình nó sẽ có những lối vào khác nhau, nhưng mà nếu như mà cơ thể mình bắt đầu đóng cửa thì thật ra thì có bao nhiêu thực phẩm chức năng bên ngoài cũng không thể nào hấp thu vô được. Là sản phẩm VOC cộng của mình, nó sẽ là một cái chìa khóa rất là tốt để mình mở cửa tế bào. Thì thật sự tại sao thì oxy nó có vai trò rất là quan trọng với sự sống. Thì sản phẩm oxy này đi vào với cơ chế của nó là khai thông, đào thải, thanh lọc cơ thể, giúp mình hoạt huyết tốt hơn, khí huyết được lưu thông. Và khi mà khí huyết được lưu thông rồi thì những cái tế bào của mình sẽ được mở cửa ra, và những cái dưỡng chất đi vào bên trong như là nutrition hay là mineral hoặc là một cái sản phẩm nào đó sẽ dễ dàng hấp thu được hơn một cách tốt nhất và tối ưu hóa nhất. Thì ngoài ra thì oxy còn giúp gì được mình nữa nè. Cái việc thứ nhất quan trọng của nó là nó khai thông mạch máu cho mình, với những bệnh nhân như là xơ vữa động mạch vành, hoặc là bệnh nhân gọi là lipid máu cao, hoặc là những bệnh nhân có những cái vấn đề về mạch máu đi, thì mình sử dụng hỗ trợ rất là tốt, tại vì nó giúp mình khai thông, giúp mình tuần hoàn máu được tốt hơn. Hoặc là với những khách hàng có bệnh lý về tai biến đi, thì khách hàng di chuyển rất là khó khăn, nhưng mà với những khách hàng này nếu mình không luyện tập thể dục thể thao hoặc là giúp khách hàng khai thông khí huyết thì khi mà khách hàng nằm lâu ngày thì những cái vết nằm ở phía lưng của mình nó rất dễ bị lở loét. Và một phần nữa là những cái mao mạch hoặc là những cái mạch máu trên cơ thể bắt đầu xơ cứng lại, thì rất là nguy hiểm. Thì cái sản phẩm oxy này hỗ trợ rất là tốt. Tại vì sao? Một gói oxy sẽ bằng với 2 giờ tập luyện thể dục thể thao. Có nghĩa là 2 giờ đó là cơ thể mình được luân phiên với nhau, được oxy tưới tẩm, được oxy khai thông. Thì nó vận mạch như vậy, nó vận mạch và nó giúp mình máu huyết được lưu thông, vậy thì nó rất là tốt cho những khách hàng này. Bên cạnh đó thì với những khách hàng như là mình bị thiếu máu não đi, lúc nào cũng cảm thấy đau đầu. Lý do thiếu máu não và đau đầu là do gì? Là do oxy lên não kém, là do khả năng máu bơm về não không đủ, thành ra não nó bị thiếu dưỡng chất, thành ra nó sẽ biểu hiện bên ngoài cho cơ thể của mình, đó là đau đầu, chóng mặt, say sẩm. Thì cái vận mạch và khai thông mạch máu này của oxy rất tốt đối với những khách hàng trên. Cái thứ hai là đào thải tạp chất và độc tố. Thì với những khách hàng như là có tiền sử là bị dị ứng đi, hoặc là tràm đi, thì những khách hàng này uống vào, đúng không, là nó sẽ đỏ hơn người bình thường nữa các anh chị. Tại vì sao? Tại vì nó đang đào thải, nó đang đẩy những cái tạp chất dưới chân nang lông, dưới cái nang lông của mình lên, để giúp mình thanh lọc cơ thể một cách tốt nhất. Rồi, nó là chìa khóa đi mở cửa tế bào, nó là một vai trò rất là quan trọng. Tại vì khi mà mình mở cửa được rồi thì mình mới đi vào tế bào để mình hấp thu dưỡng chất. Giống như cái việc mà mình đi về nhà, mình muốn mà bước vào nhà của mình thì mình phải mở cửa ra mình mới vào nhà của mình được. Thì cơ thể của mình cũng vậy, cái gì cũng phải cần có sự mở cửa thì mình mới đi vào để hấp thu dưỡng chất một cách tốt hơn. Và cái điều quan trọng nhất của oxy đó chính là nó sẽ đưa mình về nhiệt độ hằng định của cơ thể là 36 độ 5. Tại sao là mình phải là 36 độ 5? Tại vì ở trong cái nhiệt độ cơ thể này thì cơ thể của mình sẽ tràn ngập oxy, là một môi trường rất là tươi mát, là một môi trường kiềm hóa. Thì thành thử ra thì những cái tế bào axit hoặc những tế bào bệnh hoặc là những con virus nó không thể nào sống được trong môi trường này, tại vì môi trường này quá là tươi mát. Một môi trường này là môi trường có sự kiềm hóa, thành thử ra những cái con virus hoặc là những cái con mà vi khuẩn hoặc là nấm hoặc là những cái con mà muốn gây bệnh với mình thì rất là khó. Thì sản phẩm sẽ đưa cho mình quay về với nhiệt độ hằng định của cơ thể là 36 độ 5. Thì oxy là theo cái từ trường về năng lượng thì oxy là năng lượng rất là cao các anh chị ạ. Khi mà năng lượng cao như vậy thì nó sẽ mục đích nó sẽ đổ về những nơi có những năng lượng thấp, và từ đó sẽ xuất hiện những biểu hiện giống như cái việc mà thác nước từ trên cao chảy xuống, đó là do trọng lực của trái đất hút xuống. Thì cái năng lượng này cũng như vậy, thì cơ thể của mình đi, nơi nào mình khuyết điểm nhất thì nơi đó oxy sẽ đổ về nhiều nhất, để giúp mình thanh lọc, đào thải, để mở cửa ra để cho nó hấp thu dưỡng chất đi vào một cách tốt nhất.
Thì một vài biểu hiện mà mình sẽ thường gặp phải khi sử dụng sản phẩm oxy nha các anh chị, thì giống như là hồi nãy thì, Ái thấy á là các anh chị sau khi Zoom xong á, sau khi tập thể dục trong Zoom xong á, thì cảm thấy là, tập uống oxy trước khi tập cảm thấy là người nó khỏe hơn, người nó bắt đầu đỏ lên, các khớp tay đỏ lên, ờm, thì, hoặc là mặt đỏ lên, thì mình sẽ giải thích cho những biểu hiện đó là như thế nào. Thì cái bảng này rất là dễ nhớ, nên là các anh chị cố gắng nhớ để sau này tư vấn với khách hàng mình được tốt hơn. Thì với những khách hàng uống vào á, mà uống vào cỡ khoảng từ 5 đến 10 phút á, thì đau đầu chóng mặt thì chắc chắn khách hàng đã có vấn đề về hệ thần kinh não bộ, đúng không? Thì những khách hàng này sẽ bị thiếu máu não nè, rồi đau tiền đình nè, mất ngủ nè, trí nhớ kém. Chính vì những cái nơi này là khuyết điểm của họ, thành thử ra họ phải biểu hiện ra để cho mình thấy được, để cho mình nhận thức được là, cơ thể mình đang có vấn đề mà hằng ngày mình vẫn lướt qua nó. Cái nữa là mình sẽ bị đỏ tai thì thường thường đỏ tai là những người có hàn khí nè. Khi mà nói tới hàn khí á, thì có nghĩa là người đó hay bị dễ bị nhiễm lạnh nè, cơ thể hay bị hàn độc hay là khí độc xâm nhập vào cơ thể, mình không cảm nhận được, nhưng mà thật ra nó đã một phần trong cơ thể của mình. Giống như là những người mẹ sinh con nè, những bà mẹ sinh em bé rồi nè, thì cơ thể hàn khí rất là nhiều, hoặc là mình dễ bị nhiễm lạnh đi là cơ thể mình hàn khí rất là nhiều. Và một cách nữa là mình rất là thiếu năng lượng, những người đỏ tai càng nhiều thì người đó càng thiếu năng lượng, là do cái quá trình chuyển hóa trong cơ thể của mình. Phần nữa là mắt mình sẽ rất là khó chịu. Mắt khó chịu là do sao? Là do mình sẽ có vấn đề ở mắt. Nói chung á là mình có đỏ ở vị trí nào thì vị trí đó đang báo hiệu với một điều rằng nó đang thông báo một thông điệp rằng chỗ đó mình đang có vấn đề rồi. Thì mình sẽ còn ở vị trí đỏ một số vị trí khác nhau như là đỏ mũi nè, thì ở vị trí mũi á, theo cái diện chuẩn á, thì những ở mũi á, thì là những cái gọi là mình có thể là bị rối loạn về một số vấn đề như sau, như là mình từng phẫu thuật thẩm mỹ ở mũi hay chưa, mình có từng can thiệp về mũi hay không, mình có làm cái gì mà khiến nó tổn thương hay không. Và ở mũi cũng thể hiện một phần của cột sống lưng của mình. Với nam giới á, thì khi mà đỏ mũi thì đa phần là những người này có khả năng cao nha các anh chị, là bị vấn đề về xương khớp ở phần đốt xương sống của mình nha, có thể thoát vị đĩa đệm vân vân, hoặc có những cái vấn đề thoái hóa về xương khớp. Đó là về nam giới, còn nữ giới thì có thể là do những cái gọi là chuyển hóa bên trong người ta kém. Còn đỏ cả khuôn miệng thì đây á, trên khuôn miệng á, theo diện dẫn á, thì đây là những cái nơi gọi là những cái liên quan tới nội tiết tố của mình, liên quan tới u nang tử cung, buồng trứng, tuyến giáp, hoặc là mình bị yếu những cái gọi là cổ họng của mình nữa. Và một phần là ví dụ như mình có từng xăm môi, phun môi hay là từng tiêm filler thì uống vào thì những cái khuôn miệng này của mình nó sẽ hơi khó chịu một xíu, tại vì do mình đã từng sử dụng một sản phẩm bên ngoài can thiệp vào cơ thể thì oxy nó sẽ rất là nhanh phát hiện ra được. Và đỡ khớp đầu gối hoặc là chân tay á, thì mình sẽ gọi là những cái vấn đề về cơ xương khớp, thậm chí là mình đau bụng dữ dội luôn, thì mình có thể là trong dịch dạ dày của mình bị dư axit, hoặc là mình ăn uống không điều độ nè, thì oxy đi vào giúp mình cân bằng lại pH trong dạ dày. Còn nếu như mình lưu ý á, với những khách hàng mà quá đau không chịu nổi nữa, nôn ói, thì mình có thể pha thêm một gói Vigisan cho khách ngậm liền ngay sau khi mình uống oxy để giúp khách cắt cơn đau và hỗ trợ khách tốt hơn. Đó là những vị trí đỏ mà em đã chia sẻ với các anh chị. Có thể là mình đỏ những khớp vai, những khớp ngón tay là do mình làm việc nhiều á các anh chị. Làm việc máy tính, hoặc là mình mang vác nhiều, hoặc mình lái xe, thường thường uống hai tay nhưng mà tay phải lúc nào cũng đỏ nhiều hơn tay trái là do mình lái xe nè, hoặc là do mình thuận cái tay phải của mình á. Thì thế nào để làm nên được cái sự khác biệt của Willy so với những phẩm kém khác? Thì cảm quan á, thì người dùng chỉ dùng một lần đầu tiên thôi là họ đã cảm nhận được sự khác biệt của Willy so với những thực phẩm chức năng khác. Thứ nhất á là 7 phút đã tạo nên phản ứng, có nghĩa là mình uống sao dao động tùy cơ địa mỗi người, tại vì mỗi người là một cá nhân và là một bản thể khác nhau, nên nó là không ai giống ai, mặc dù là cũng là hai tay hai chân. Nhưng mà bản chất của mỗi người là một cái phiên bản rất là đặc biệt, nên nó là những cái phản ứng trên một người nào đó thì nó cũng đặc biệt y chang như người đó. Thì 7 phút tạo nên phản ứng có thể dao động từ 7 đến 10 phút, thì những cái phản ứng mà em đã chia sẻ với các anh chị á, thì sau 7 ngày thì mình cảm thấy cơ thể thay đổi. Tại vì sao? Tại vì cho quá trình này á, là mình đã được thanh lọc rồi đào thải thì cơ thể mình sẽ tự cảm